tranh Nga-Ukraine ngày 9 tháng 3, Ukraine thua ở Chasiv-Yar. Theo kênh Military Summary, Nga đã tiến hành một cuộc tấn công tên lửa quy mô lớn vào lãnh thổ Ukraine, nhắm vào cơ sở hạ tầng năng lượng, cơ sở lưu trữ khí đốt và các điểm tập kết của lực lượng Kiev. Cuộc tấn công này đã làm trầm trọng thêm tình trạng thiếu hụt hậu cần của quân đội Ukraine, ASU, trong bối cảnh chiến tranh Nga-Ukraine leo thang trên nhiều mặt trận. Tại tỉnh Kursk, tình hình đang diễn biến theo hướng bất lợi cho Ukraine khi lực lượng Nga đã kiểm soát hoàn toàn các tuyến đường tiếp tế quan trọng của ASU tại quận Sura. Điều này đang đặt Kiev vào thế khó khi nguồn cung cấp hậu cần ngày càng bị cắt đứt. Nga tiếp tục mở rộng quyền kiểm soát của mình bằng cách chiếm thêm 2 ngôi làng và gây áp lực lên Malaya Lochnaya từ nhiều hướng. Một trong những diễn biến đáng chú ý nhất là ở thành phố Chasiv-Yar, nơi quân đội Nga, RFAF, đã xâm nhập vào hệ thống phòng thủ của Ukraine. Lực lượng mặt đất của Moscow hiện đang tiến về phía nam Novopinvin và đang đứng trước cơ hội bao vây quân đội Ukraine đang cố thủ trong trung tâm thành phố. Nếu tình hình tiếp tục diễn biến theo hướng này, Ukraine có khả năng sẽ phải rút lui khẩn cấp để tránh bị bao vây hoàn toàn. Trên mặt trận Donetsk, quân đội Ukraine đã tổ chức các cuộc phản công hiệu quả, chiếm lại một số khu vực ở Konstantino, Udachen, Pischan và Shevchenko. Đây được coi là nỗ lực giữ vững phòng tuyến trước sức ép ngày càng tăng từ Nga. Ukraine triển khai máy bay chiến đấu Mirei 2000. Theo hãng thông tấn Reuters, không quân Ukraine lần đầu tiên đưa máy bay Mirei 2000 do Pháp cung cấp vào chiến đấu, theo thông báo từ người phát ngôn không quân Yuri Igak vào ngày 8 tháng 3. Các máy bay chiến đấu này đã tham gia vào cuộc phản ứng trước một cuộc tấn công quy mô lớn của Nga vào cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine trong đêm. Ukraine đã nhận lô Mirei 2000 đầu tiên từ Pháp vào tháng trước sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Pháp Sébastien Lecornu xác nhận vào tháng 10 năm 2023 rằng các phi công Ukraine đang được đào tạo để vận hành máy bay. Theo Igak, trong nhiệm vụ đầu tiên của mình, các máy bay chiến đấu Mirei 2000 đã đánh chặn hơn 100 máy bay không người lái và 34 tên lửa của Nga, ngăn chặn thành công 10 tên lửa tiếp cận mục tiêu. Người phát ngôn quân đội Ukraine Dmitry Likovy cũng xác nhận thông tin này, lưu ý rằng cuộc không kích của Nga diễn ra vào thời điểm Washington đã đình chỉ viện trợ quân sự cho Kiev để thúc đẩy đối thoại với Moscow. Bộ Quốc phòng Nga sau đó cho biết các cuộc không kích của họ đã phá hủy tất cả các mục tiêu dự kiến, bao gồm các cơ sở năng lượng hỗ trợ cho tổ hợp công nghiệp quân sự của Ukraine. Bộ này cũng cho biết các lực lượng Nga đã thực hiện tổng cộng 7 cuộc tấn công quy mô lớn trên khắp Ukraine kể từ đầu tháng 3, tập trung vào các sân bay quân sự, kho đạn dược và trung tâm điều khiển UAV. Tuy nhiên, tuyên bố của Nga không đề cập đến việc Ukraine triển khai Mirei 2000 trong trận chiến. Việc chuyển giao Mirei 2000 cho Ukraine đã bị trì hoãn nhiều lần, mặc dù kế hoạch đã được công bố vào mùa hè năm ngoái. Mặc dù con số chính xác chưa được tiết lộ, nhưng theo Le Journal Udiman, Kiev dự kiến chỉ nhận được 6 chiếc. Trong khi đó, Tập đoàn Quốc phòng Nga Rostet đã gọi Mirei 2000 là máy bay lỗi thời, nói rằng nó kém hơn đáng kể so với các máy bay chiến đấu hiện đại của Nga. Một đại diện của Rostet đã từng bình luận rằng máy bay này có điểm yếu về cấu trúc giống với F-16 do Hoa Kỳ sản xuất, làm giảm hiệu quả của nó trong chiến đấu gần tiền tuyến. Trên thực tế, Ukraine đã mất một chiếc F-16 trong nhiệm vụ chiến đấu đầu tiên vào tháng 9 năm 2024 và việc sử dụng chúng trên chiến trường cho đến nay khá hạn chế. Nga thống trị chiến trường, Ukraine dần mất đi những quân bài đàm phán. Theo Prava, quân đội Nga đã tiến sâu về phía nam thị trấn Sura, tỉnh Kursk, trong một cuộc tấn công quy mô lớn vào các vị trí của Ukraine. Nhóm giám sát chiến tranh Deep State xác nhận rằng Nga đã mở rộng cuộc tấn công vào khu vực biên giới Ukraine ở tỉnh Sumy, buộc lực lượng Kiev vào thế phòng thủ khó khăn. Một binh sĩ Ukraine chiến đấu ở Kursk mô tả tình hình là ở nguy cấp, cảnh báo về nguy cơ bị bao vây khi quân đội Nga kiểm soát nhiều tuyến đường quan trọng. Theo người lính này, các đơn vị Ukraine ở Kursk đang phải đối mặt với những khó khăn nghiêm trọng về hậu cần vì tất cả các cây cầu trong khu vực đã bị phá hủy, cắt đứt nguồn cung cấp đạn dược và nhiên liệu. Deep State cũng công bố một bản đồ về cuộc giao tranh, cho thấy quân đội Nga đã phá vỡ các tuyến phòng thủ của Ukraine ở Sura và đang cố gắng chặn các tuyến tiếp tế chính của Kiev. Theo báo cáo của Deep State, điểm nóng giao tranh hiện tại tập trung ở biên giới Kursk-Sumy, nơi quân đội Nga đang cố gắng tiến sâu hơn vào các vị trí của Ukraine gần các làng Yurava và Noven. Các cuộc tấn công cũng đang gia tăng ở làng Kurilovka, nằm cách Sura khoảng 5 km về phía nam. Lực lượng Nga gần đây đã tăng cường các cuộc tấn công của họ ở tỉnh Sumy,
nhằm cắt đứt các tuyến tiếp tế của Ukraine tại Kursk. Kiev duy trì sự hiện diện quân sự trong khu vực như một lá bài chiến lược cho các cuộc đàm phán hòa bình trong tương lai. Hãng thông tấn độc lập của Nga Agentsto dẫn lời một chuyên gia quân sự từ nhóm tình báo xung đột cho biết quân đội Moscow đã áp sát các vị trí phòng thủ của Ukraine tại Suria. Trong khi đó, Andriy Kovalenko, người đứng đầu Trung tâm chống thông tin sai lệch của Hội đồng An ninh và Quốc phòng Quốc gia Ukraine, xác nhận rằng giao tranh dữ dội đang diễn ra tại biên giới Sumy, nhưng không đề cập đến việc Nga đã xâm phạm tuyến phòng thủ. Kênh Tumayo tuyên bố rằng quân đội Nga đã xâm nhập sâu tới 4 km vào các vị trí của Ukraine. Trận chiến giành Kursk bắt đầu vào tháng 8 năm 2024 khi Ukraine phát động một cuộc tấn công bất ngờ xuyên biên giới vào khu vực này. Sau 6 tháng giao tranh, quân đội Nga tuyên bố đã chiếm lại được khoảng 64% lãnh thổ Kursk. Theo Bộ Quốc phòng Nga, Ukraine đã phải chịu hơn 64.000 thương vong kể từ khi giao tranh bắt đầu. Tờ New York Times trích dẫn một nguồn tin trong quân đội Ukraine, cho biết Kiev có thể rút khỏi Kursk trong vòng 2 tuần tới, do tình hình chiến sự ngày càng bất lợi. Binh lính Ukraine thừa nhận rằng giao tranh ở Kursk không chỉ gây ra tổn thất lớn về nhân lực mà còn làm giảm khả năng tập trung đối phó với các cuộc tấn công khác của Nga.